hiện chương trình, Hoàng Phương xin được kính gửi tới quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Nhân dịp năm mới Nhâm Dần 2022, xin kính chúc quý vị một năm mới bình an, hạnh phúc, vạn sự như ý, an khang thịnh vượng và chúc cho chương trình của chúng ta thành công tốt đẹp. Welcome to the 2022 New Year celebration hosted by the Consulate General of Vietnam in San Francisco. On behalf of the program's organizer, I would like to extend our warmest welcome to everyone here in the audience. Thank you so much for coming and joining us tonight. In the spirit of the new year 2022, the year of the tiger, we would like to wish everyone a new year filled with health, happiness, and prosperity. Thưa tất cả quý vị, đầu xuân năm mới là dịp để mỗi chúng ta cùng gặp gỡ gia đình, bè bạn, cùng chia sẻ niềm vui và niềm hân hoan trước một sự khởi đầu mới. Chương trình năm nay có ý nghĩa vô cùng đặc biệt đối với Tổng lãnh sự quán khi được chào đón sự hiện diện của các quý vị khách mời, các cô bác cùng toàn thể các anh chị đã tới tham dự chương trình sau một năm gián đoạn vì dịch Covid. Chương trình hy vọng sẽ là nơi để cộng đồng người Việt đang sinh sống và làm việc tại California cùng với bạn bè Mỹ và quốc tế có những giờ phút gặp gỡ đầu xuân thật vui, thật ấm áp. Tết or the Lunar New Year in Vietnamese culture is when families and friends get together to celebrate a new beginning. This event this year is especially meaningful to us as we gather here in person, something we were not able to do last year. We truly hope that the event tonight can bring together the Vietnamese community in California, as well as our very dear American and international friends for a fun celebration. Chương trình ngày hôm nay vô cùng vinh dự có sự tham dự của Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại San Francisco, Tổng lãnh sự Nguyễn Trác Toan cùng phu nhân Phan Thị Thúy Lan. With us tonight, it is my deepest honor to introduce our host, from the Consulate General of Vietnam in San Francisco, Consul General Nguyen Trác Toan and his spouse, Madam Phan Thị Thúy Lan. Ban tổ chức cũng hết sức vinh dự được chào đón các vị khách mời đặc biệt. We are also honored to welcome our very special guest, Duarte Mayor Ms. Margaret Finley and Mr. Finley, Duarte Council Member, Duarte Council Member Mr. Samuel Kang. From City of Hope Research, Dr. James Finley. Monterey Park Council Member Mr. Peter Chan and his spouse, and Mr. Stephen Lam. Los Angeles Community College District Board Trustee Mr. Mike Fong. And East Los Angeles College President Dr. Albert Roman. Among many of our other distinguished guests, thank you so much to you all for coming tonight. Và xin được nồng nhiệt chào đón một lần nữa các cô bác cùng các anh chị trong cộng đồng người Việt tại khu vực Nam và Bắc California cùng với đại diện của các đơn vị, cùng với đại diện của Tổng công ty Hàng không Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam và một số các đơn vị truyền thông trong cộng đồng người Việt của chúng ta. Xin được cảm ơn các cô bác và các anh chị đã tới tham dự chương trình. And one more time, a very special welcome to the Vietnamese community in California and our very dear American and international friends. Thank you all for coming and we are very excited. We have a great show for you tonight. Chương trình ngày hôm nay sẽ bao gồm các nội dung chính như sau: lời chúc Tết của Tổng lãnh sự, bài phát biểu của Duarte Mayor và Monterey Park Council Member. Chúng ta sẽ cùng nâng ly chúc mừng năm mới, thưởng thức bữa tiệc tối và chương trình biểu diễn. Our program tonight will have the following parts: the welcome and New Year remarks from the Consul General, special remarks from Duarte Mayor Ms. Margaret Finley and Monterey Park Council Member Mr. Peter Chan, a toast to the New Year, dinner and a special show with a great lineup that we've prepared for you all. Và để mở đầu chương trình, xin được kính mời Tổng lãnh sự Nguyễn Trác Toan sẽ gửi lời chúc Tết tới toàn thể chương trình. Please join me to welcome the Consul General Mr. Nguyen Trác Toan for the opening remarks. Xin kính mời Tổng lãnh sự.
Kính thưa các bác, các cô, các chị và các bạn Mỹ. Distinguished guests, excellencies, ladies and gentlemen. Lời đầu tiên, thay mặt cho Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại San Francisco, tôi xin nhiệt liệt chào mừng các bác, các cô, các chị và các bạn Mỹ đã đến chung vui với chúng tôi nhân cuộc gặp đầu năm mới Xuân Nhâm Dần 2022 ngày hôm nay, và xin chúc tất cả các quý vị có một buổi tối đầm ấm và đoàn kết. First of all, on behalf of the Consulate General of Vietnam in San Francisco, I would like to welcome you all today to join us with the celebrations of the New Lunar Year event, and I hope that we will be looking forward to a joyful and happy event. Kính thưa các bác, các chị và các bạn, cuộc gặp đầu năm của chúng ta hôm nay tôi thấy có rất nhiều niềm vui. Ladies and gentlemen, this is our first meeting today in the new lunar year, and I have seen a lot of good news I would like to share. Niềm vui đầu tiên có thể nói rằng là đất nước chúng ta sau những tháng ngày hết sức khó khăn do dịch bệnh Covid gây ra, nhưng với sự nỗ lực của chính phủ, của nhân dân, được sự hỗ trợ giúp đỡ của bạn bè quốc tế, sự chung tay góp sức của kiều bào ta ở nước ngoài, thì có thể nói cho đến ngày hôm nay chúng ta đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh. The first good news is that in the context of the pandemic breakout, facing a very difficult year, with the help and support of our international friends, our Vietnamese origins abroad, the governments and the people of Vietnam have basically put the pandemic under control. Việt Nam từ một nước có tỷ lệ tiêm phủ vaccine thấp nhất thế giới, thì đến ngày hôm nay Việt Nam đã trở thành một trong 6 nước có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất trên thế giới với hơn 90% tổng những người 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ 2 mũi. From one of the countries who has the lowest vaccination rate, Vietnam has progressed up and now is one of the top 6 countries with the highest vaccination rate, with over 90% of people from the age 18 and above fully vaccinated. Và đó cũng là thành công của ngoại giao vaccine. And that is the success of the vaccination diplomacy. Và với kết quả đó thì thưa các bác, anh chị và các bạn, là đất nước chúng ta từ chỗ phải thực hiện các biện pháp cách ly, đến nay chúng ta đã chuyển sang giai đoạn mới, đó là giai đoạn thích ứng, linh hoạt và an toàn. And with that very important steps forward, we have been progressing from social distancing over to safe adaptation with flexible and strong control of the pandemic. Các chuyến bay thương mại quốc tế đã và đang dần mở ra. International commercial flights has been resuming. Gần đây thì Thủ tướng Chính phủ của Việt Nam Phạm Minh Chính cũng đã chỉ đạo cho các bộ ngành là cố gắng làm sao rằng là đến cuối tháng 3 này thì có thể được mở cửa du lịch, và chậm nhất là đến cuối tháng 4 thì có thể mở cửa du lịch cho khách quốc tế được trở vào Việt Nam. Recently, Prime Minister Phạm Minh Chính has ordered the relevant agencies to work on reopening Vietnam to tourism, preferably to the end of March 2022 or in April 2022 at latest. Và thưa các bạn, về kinh tế thì kinh tế Việt Nam từ chỗ là trong quý 3 năm 2021 thì lao dốc, suy tăng trưởng kinh tế để âm hơn 6%, thì đến quý 4 nhờ chúng ta đã phủ vaccine, như vậy chúng ta đã có điều kiện để khôi phục lại kinh tế, và cho đến quý 4 thì thưa các bác anh chị là kinh tế của Việt Nam đã khởi sắc và tăng trưởng kinh tế của chúng ta là đã đạt trên 5%.
In terms of economic developments, Vietnam, from a country that is hit hard by the pandemic, witnessing a -6 growth in GDP in the third quarter of 2021, saw a very different pictures in the last quarter of 2021, namely a positive 5% growth in GDP. Các tổ chức kinh tế thế giới đấy, thì người ta dự báo rằng là trong năm 2022 kinh tế Việt Nam sẽ tiếp tục khởi sắc và sẽ tăng trưởng trên 5%. International Economic Organizations has foreseen that in 2022 Vietnam's economy will be grow at the rate of over 5%. Chúng ta hôm nay ngày đầu năm mới cùng nhau tụ tập tại gặp mặt tại đây, chúng ta cùng nhau cầu chúc cho đất nước của chúng ta vượt qua khó khăn và vững bước tiến lên. On the occasions of a new lunar year, we are meeting us today on these occasions, and we all hope that our country will steadily grow forwards in the new year. Niềm vui lớn thứ hai đó là mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ tiếp tục được phát triển tích cực và hiệu quả. Another good news is that the Vietnam-United States comprehensive partnerships has also been developing strong. Phó Tổng thống Mỹ, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ đã sang thăm Việt Nam và lãnh đạo của hai bên đã khẳng định là sẽ tiếp tục đưa mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ tiếp tục phát triển thực chất hiệu quả trong thời gian tới. The Vice President and also the Defense Secretary of the United States have both visited Vietnam last year, and the leaderships of the two countries has agreed that we will work forward to enhance the comprehensive partnerships between the two countries further. Trong chuyến sang dự Đại hội đồng Liên Hợp Quốc hồi tháng 9 vừa qua, thì Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã chứng kiến nhiều cái lễ ký hợp đồng hợp tác giữa Việt Nam với các đối tác của Hoa Kỳ, có những chuỗi dự án lên đến hàng chục tỷ đô la. And also in his visits to New York in September last year, participating in the United Nations General Assembly, the President of Vietnam, Nguyen Phúc, has also witnessed the signing of many important and meaningful projects, even series of projects that are valued over tens of billions of dollars. Năm 2021 mặc dù vẫn còn có nhiều khó khăn do dịch bệnh Covid gây ra, nhưng thương mại hai nước tiếp tục phát triển nhanh. In terms of trade, despite a very difficult year in 2021, the trade exchange between the two countries continue to grow too fast. Để thấy được cái sự tăng trưởng nhanh như thế nào, thì tôi xin được đưa ra con số để các bác anh chị cùng biết. Đó là nếu như năm 1995 thương mại Việt Nam và Hoa Kỳ đạt chưa đầy 1 tỷ đô la, thì đến năm nay, hết năm 2021, thương mại Việt Nam và Hoa Kỳ đã đạt trên 111 tỷ đô la. It's a smaller number to show how strong it has developed is that when in 1995, when the two countries first normalized its relations, the trade volume between us were barely less than $500 million, and now that number is over $111 billion. Và một điều mà tôi rất ấn tượng đó là trong những lúc mà Việt Nam hết sức khó khăn, thưa các bạn các chị, người Việt Nam mình có câu đó là gian nan thì biết bạn hiền. Trong những 2 năm qua, khi đất nước chúng ta rất khó khăn liên quan đến dịch Covid-19, thì nước Mỹ là một trong những nước đầu tiên hỗ trợ vaccine cho chúng ta, và cho đến nay Mỹ cũng là nước ủng hộ nhiều nhất vaccine cho Việt Nam là trên 24 triệu liều. But most notably of all, which strikes me mostly, is that when our country, Vietnam, was facing such a great challenge in 2021, the United States were a great friend, a friend in need, that
came with those very generous and noble donations of vaccinations. They reach out their hands to help the Vietnamese people, and right now, the United States is still one of the top donors of vaccination to Vietnam. Over 24 million doses. Nhân dịp này, cho phép tôi được thay mặt cho nhân dân Việt Nam xin được bày tỏ lời cảm ơn chân thành về sự ủng hộ, giúp đỡ hết sức quý báu của chính phủ và nhân dân Mỹ. On this occasion, on behalf of the Vietnamese people, please, I would like to convey to our American friends and the governments of the United States our most sincere thanks for their support and assistance. Và nhân hôm nay tôi cũng xin được chia sẻ thêm một vài thông tin cũng rất là vui liên quan đến quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Mỹ chúng ta. Đó là thưa các bác các chị, không chỉ là quan hệ về giữa hai quốc gia ở tầm quốc gia đâu, nhưng mà còn trong cái thời gian vừa qua mặc dù khó khăn như thế, nhưng mà hợp tác giữa các địa phương Việt Nam với các địa phương của Hoa Kỳ cũng tiếp tục phát triển, trong đó có các địa phương của Việt Nam với các địa phương của các bang bờ Tây nước Mỹ. In terms of the development of the two countries, I believe that there are also other aspects that we are seeing very strong, positive good news. This is namely the development in the relations of localities between the two countries. There are many Vietnamese provinces that is currently working and strengthening their ties with the American partners. Tôi rất vui mừng để thông báo với các bác các chị và các bạn biết rằng là tại chúng ta ngồi đây thì có thành phố của Trac và thành phố Realestate là hai thành phố đã có quan hệ với chúng ta, và riêng thành phố Trac thì thưa các chị là hiện nay Trac cùng với lại thành phố Phú Mỹ thì đang vào những bước cuối cùng trước khi hai bên chính thức ký hợp tác giữa hai thành phố. And to joining us today, I'm very pleased to inform you that there are representatives from the Monterey Park cities who are working and have completed the first procedures and are looking forward to an imminent official signing of the MOU establishing the relations of cooperation with Phú Mỹ in Vietnam. Và tôi cũng rất vui mừng khi được biết rằng Trung tâm nghiên cứu và chữa bệnh ung thư nổi tiếng của Mỹ, City of Hope, cũng đã và đang làm việc tích cực với Bệnh viện Ca của Hà Nội để tiến tới sự hợp tác giữa hai bên. And also meanwhile, the Center of Cancer Treatments and Research, City of Hope of the United States, have also made its own progress in cooperation relations with the National Hospital of Cancer of Vietnam. Trường đại học kiến trúc thuộc trường đại học của Nam Cali thì cũng đang làm việc tích cực với trường đại học kiến trúc của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để tiến tới hợp tác giữa hai bên. And the School of Architecture of the University of California also have had exchange and looking forward to a strong cooperation with the universities of architecture in Hanoi and Ho Chi Minh City. Và ngày hôm nay thì trong bữa ăn này thì có cả đại diện của các thành phố và của các trường đại học cũng có mặt ở đây. Bà con chúng ta cũng dành một tràng pháo tay để chào đón các bạn. For the representatives of the cities and university and the City of Hope here today. Tôi mong các bạn hãy tiếp tục quan tâm, ủng hộ cho sự phát triển hợp tác giữa Việt Nam với các thành phố và các trường đại học của các bạn. Về phần phía chúng tôi xin khẳng định là Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại San Francisco sẽ luôn đứng bên cạnh các bạn, phối hợp cùng các bạn để cho mối quan hệ hợp tác giữa các bạn với các đối tác của Việt Nam thành công. I truly hope that you will keep working and evaluating the strong relations with our Vietnamese partners. And on behalf of the Consulate General of Vietnam in San Francisco, I will guarantee that we will always stand by you to push forward the cooperation between the two sides.
Một tin vui nữa đó là chúng ta vừa vui và vừa tự hào. Đó là lần đầu tiên một sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam được dư luận Mỹ và kiều bào ta quan tâm. Đó là sự có mặt của ô tô điện VinFast. Another good news that I would like to share is that very much with my pride too, is that for the first time in history, there's this products, the brand of Vietnam that has been introduced in the United States, namely VinFast and its electronics car, which draw quite some attention from the American public and the Vietnamese origins living in the United States. Tôi có nghe đại diện của VinFast nói rằng là mặc dù cho đến nay thì VinFast vẫn chưa đưa xe được sang bên này và sẽ nhanh chóng thôi, nhưng mà cho đến giờ này thôi, mặc dù xe chưa tới nhưng mà đã có mấy ngàn người là đăng ký xin được mua xe VinFast. Xin được cảm ơn. What really gives me a great joy is to learn that from the VinFast representative is that while the car hasn't been brought to the commercial market yet, and the orders already counted thousands. Một tin khác thì các bác có thể cũng biết rồi nhưng mà cũng nên nhắc một tí, bởi vì đó là một cái tin vui mà đáp ứng được cái mong đợi của bà con chúng ta, và nó cũng làm cho các bà con của chúng ta ở bên Mỹ này gần tổ quốc của mình hơn. Tổ quốc, quê hương của chúng ta bây giờ chỉ còn cách mấy chưa đầy 14 tiếng đồng hồ thông qua chuyến bay trực tiếp của Vietnam Airlines. And for the first time in history, the direct flight between San Francisco and Vietnam has been established, which brought our dear homeland countries only short of a 14-hour flight. Hiện nay thì chuyến bay đang bay trực tiếp từ Việt Nam qua San Francisco. Thế trước khi tôi xuống đây tôi có hỏi đại diện của Vietnam Airlines là thế thì bây giờ mình xuống dưới Nam Cali thì nếu các bác hỏi thì mình trả lời thế nào để cho mình biết. Thế thì tôi rất là vui để thông báo các bác rằng đầu tháng 3 này Vietnam Airlines sẽ mở đường bay trực tiếp từ Việt Nam sang Los Angeles. And before my coming here today, I have asked the representative of Vietnam Airlines what I should tell you when I'm coming to Southern California. And they promised me that in March 2022, the first direct flight from Los Angeles to Vietnam will be operated. Và tôi thấy các bạn Mỹ cũng ủng hộ thế này, thì tôi đề nghị là các bạn trong thời gian tới thì có đi du lịch sang Việt Nam công tác thì đề nghị là đi trên Vietnam Airlines. And with the strong support of many of the American friends I see here today, I really hope that when you're coming to Vietnam on your next flight, you will use Vietnam Airlines. Bên cạnh Vietnam Airlines thì thưa các bác là còn hãng hàng không Việt Nam Bamboo cũng đã thử nghiệm thành công chuyến bay kỹ thuật đầu tiên, chuyến bay trực tiếp từ Việt Nam sang San Francisco. But that trade is not only credit to Vietnam Airlines alone. Bamboo Airlines and other airlines of Vietnam has also successfully carried out their first test flights between the two countries. Hãng hàng không Vietjet thì cũng đã ký hợp tác với công ty UPS của Mỹ để mà thực hiện các cái chuyến bay đưa hàng hóa của Việt Nam và các nước Đông Á sang bên Mỹ và trực tiếp là từ Việt Nam để bay qua sang Los Angeles. And also Vietjet Air has signed a cooperation agreement with UPS to bring Vietnamese productions over to the United States. Đương nhiên các doanh nghiệp của chúng ta sang bên này thì rất cần cái sự quan tâm, sự ủng hộ của kiều bào ta và của các bạn Mỹ. Cũng nhân dịp này tôi mong là tất cả các bà con kiều bào và các bạn Mỹ hãy ủng hộ cho doanh nghiệp Việt Nam. Of course, their presence and success in the United States depend largely also on the support of the American friends and our Vietnamese origins here. So I really hope that you can help them and support them to prosper in the United States. Nhân dịp này còn một điều nữa tôi không thể không nói thì sẽ là thiếu và có lỗi với bà con.
mặc dù nói cũng hơi dài rồi. I know that I have been talking for quite some time now, but I also have more things to share, which I believe that if I'm not telling this, I really gonna regret later. Thưa các bác, anh các chị, 2 năm qua là 2 năm Việt Nam hết sức khó khăn. Bão lũ và dịch bệnh Covid đã gây ra những hậu quả nặng nề cho nhân dân Việt Nam chúng tôi. Ladies and gentlemen, in the last 2 years, they were very difficult moments for Vietnam. The pandemic, together with the floodings in the middle part of the country, causes severe damage to our country. Trong bối cảnh khó khăn đó, truyền thống bà con kiều bào ta tại các bang bờ Tây nước Mỹ đã phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách, tích cực tham gia đóng góp để hỗ trợ giúp đỡ cho nhân dân Việt Nam ở trong nước trong những lúc hết sức khó khăn. In such a difficult context, the Vietnamese origins who lived in the western shorelines of the United States has shown their kind-hearted to the country, and they have supported us a lot. Hơn 800.000 đô la Mỹ tiền mặt, 1.255 máy trợ thở tương đương với 4 triệu đô, hơn 100.000 khẩu trang N95 và nhiều tấn hàng vật tư y tế khác đã được kiều bào ta tại các bang bờ Tây nước Mỹ quyên góp để đưa về trong nước. Over 800,000 US dollars in cash, over 1,255 oxygen concentrators. That's not to mention the numerous tons of medical equipment that were sent to Vietnam to support us coping with the pandemic. Trong số hàng ngàn bà con cô bác ở bên này đóng góp gửi về trong nước thì cũng có mặt của rất nhiều các bác, các cô, các chị có mặt trong ngày hôm nay. And I know that those generous, kind-hearted donators are also present here today. Hội Doanh nghiệp Việt Nam Hoa Kỳ Benusa đã góp 5 chiếc máy thở trị giá 60.000 đô la Mỹ. Benusa, đại diện thương Benusa đứng lên cho bà con biết và vỗ tay. Vâng, chúc mừng ạ. Con người cảm ơn. I'd like to thank the Vietnamese Anh Phú rồi, Phú đứng lên đưa tay lên để cho bà con biết là Hội Việt Minh Lào San Diego chỗ bác David Du là đã đóng góp là hơn 50.000 đô la Mỹ. And thank you also for the associations of Vietnam, Cambodia and Laos associations. Anh Sama cùng các bạn đã đóng góp là 25.000 đô la Mỹ. And for Mr. Sama and his friends for over 25,000. Trước khi tôi nói thêm một vài thì tôi cũng thưa các bác anh chị một chút là tôi rất là xúc động khi mà hôm tôi tổ chức cái buổi lễ quyên góp để về đồng bào trong nước thì các bác các anh chị ở San Diego toàn các bác lớn tuổi thôi, trong đó có cả anh cho bác David Du, cho nguyên thị trưởng thành phố Monkey Park Peter Chan, anh Sa Mã thức từ 1-2 giờ sáng đi từ San Diego để kịp lên trên San Francisco tham gia vào cái buổi lễ của chúng ta. Sau đó mọi người lại sau khi tham dự xong cố lại trở về và đến gần sáng hôm sau mới lại trở về được đến nhà. Cái tình cảm đó tôi cảm thấy rất là xúc động. Xin được cảm ơn các bác anh chị. What I can remember and always remember is that when I hosted the event of the donations for the support against the pandemic in Vietnam in San Francisco, I still recall that a lot of people, despite being very at elder age, Mr. Peter Chance, Mr. David Zhu, from Los Angeles, who started driving from 1 or 2 a.m. in the mornings all the way to San Francisco just to be there and give the donations and then coming back here in the evening. It was something that I will always remember. Anh Phúc Hiền Kha đóng một mình 5.000 đô. Anh Phúc Hiền Kha đó, để mọi người
Có cũng cái hình ảnh rất là cảm động, đó là nhiều bác, nhiều anh, nhiều chị tuổi đã cao, các bác cũng khó khăn, lớn tuổi 80, 90 tuổi rồi thì các bác anh chị biết rồi. Thế mà khi nghe thấy bà con bão lũ trong nước thì cũng tích cực tham gia, đóng góp tích cực. Đó là như cô Tuệ Châu và các bác, các chị ở nhóm đài tiếng nói quê hương. And also many of the elders, well beyond 80, 90 years old, who also had their own difficulties in life, didn't mind that, and also give generous donations coming over all the way to San Francisco. Còn có một người rất là đặc biệt nữa. Thực ra thì có rất nhiều, nhưng mà tôi xin nêu thêm một trường hợp nữa trước khi để kết thúc, chứ không các bác ngồi chờ lâu quá. Thì có một bác nữa tôi cũng xin được nêu, đó là các bác không chỉ là đóng góp về công sức của mình mà còn đóng góp cả về chuyên môn kỹ thuật của mình. Cái đó vô cùng quý giá khi mà đất nước chúng ta khi mà phải đối mặt với dịch bệnh. Dịch bệnh đó cũng là một căn bệnh rất là mới. Bác sĩ Quỳnh Kiều đã giúp 20.000 khẩu trang và đóng góp rất nhiều ý kiến tốt cho công tác dịch bệnh của chúng ta. Bác sĩ Quỳnh Kiều là vấn đề là mọi người And also Dr. Quỳnh Kiều have also, besides the generous donations, also come up with many valuable initiatives on how to cope with the pandemic to help Vietnam. Thưa các bác các chị, còn rất nhiều các bác các chị có mặt ở đây cũng đã đóng góp, nhưng mà tôi cũng xin về ở dưới Nam Cali thì hôm nay có mặt của một bác, mà bác này thì bác mỗi lần đóng góp thì cũng tuổi cũng cao, cũng ngoài 80 tuổi, gần 90 tuổi rồi, cả hai bác như vậy. Thế nhưng mà các bác mỗi một lần đóng góp thì tôi bảo bác đóng nhiều quá thế này thì nó có vất vả cho bác không? Thế nhưng mà bác bảo không sao đâu anh Tỏa ơi. Đấy, thế thì các bác lần nào thì các bác cũng đóng góp vào đó, và tôi cũng không biết là bác đóng góp bao nhiêu nữa, nhưng mỗi lần đóng góp là mấy nghìn đô. Trong đó là bác Huỳnh Công Chánh. And also His Excellency Mr. Nguyen Công Chánh, but many times giving donations, and I keep asking him that, is this really all that you not going to be putting hard for you? I know that you also have your own difficulties, but he never minded, and he kept donating his money. Thưa các bác, còn rất nhiều các chị có mặt hôm nay tôi cũng chưa được kể tên, và còn biết bao các bác các chị, bà con cô bác mình ở các nơi khác hôm nay cũng không có mặt ở đây. Nhân dịp này, thay mặt cho bà con trong nước, tôi xin bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc tới tấm lòng tương thân tương ái và sự giúp đỡ hết sức quý báu của các bác, các cô, các anh, các chị. Regretfully, I can't name all of those generous donors today, and I understand that many of them couldn't come to join us today. So on these occasions, I would like to convey to all of you my sincere thanks for your support. Nhân dịp đầu năm mới, tôi xin gửi tới các bác, các cô, các chị, các bạn và các cháu cùng các bạn Mỹ hãy chúc sức khỏe, bình an và thành công. On the occasion of New Year's, I would like to wish you all a very good, healthy, safe, and successful year. Okay, thank you so much. Thank you so much, Consul General, for sharing with us so many great news. I am personally very excited to be able to book a direct flight from LA to Vietnam in just a few months. Xin cảm ơn Tổng lãnh sự rất nhiều, và nhân dịp năm mới xin kính chúc Tổng lãnh sự và phu nhân một năm thật nhiều sức khỏe, nhiều may mắn để tiếp tục những thành công trong công việc trong thời gian sắp tới. Chương trình ngày hôm nay của chúng ta rất vinh dự được đón tiếp Mayor Margaret Finley từ the city of Duarte đã tham dự và sẽ có lời phát biểu với chương trình. I would like to introduce the Mayor of Duarte, Ms. Margaret Finley, who will be with us tonight, and she will be sharing with everyone a special remarks. Good evening. Thank you for having me. It is indeed a pleasure to be with all of you.
I'm here with my City Council colleague, Thank you. Sam Kang. Happy New Year. Happy New Year. This is indeed one of the great honors of my life to be with you. Oh, and I'm supposed to bring up Dr. James Finley is going to come up here now also. And if you think we look alike, we kind of do. We're both tall. And he is my second oldest of our 5 children, but he's the tallest. In our city, we have a cancer research center called the City of Hope. It is one of the largest cancer research centers in the world. We are grateful that there is now a collaborative relationship between the City of Hope and a hospital, I believe it's in Hanoi. Is that correct? Yes. Thank you. We can learn much from your hospital in Hanoi, and we hope that you all are able to learn much from the City of Hope. Again, I won't take too long because Sam talks more than I do. And again, thank you. This is indeed an honor and privilege to be here. Thank you very much, Consulate General Nguyen, and your lovely wife. And now I just want to take a picture of all of you from up here. This is indeed a thrill. Okay, thank you. Thank you so much, Mayor Finley, Councilor General Nguyen. I'm so excited about the direct flight going from San Francisco to Vietnam. Is that going to be all free for all of us here in this room? That would be so awesome. I would be so ecstatic if that happens. My name is Samuel Kang, and I'm the former mayor, current council member from the city of Duarte. Happy Lunar New Year to everyone here. This is the year of the tiger, right? So, wow, well, that's actually a cat. But I just want to go ahead and say thank you all for inviting us. We're so honored to be here. We're so delighted to be able to working with Consulate General, your staff, and everyone else, able to go ahead and bring in City of Hope, bring in USC architecture, and hopefully one day I will be able to bring in the best Caltech battery technologies. Best Caltech battery technologies to Vietnam, and hopefully we can manufacture some of the batteries over there to help us electrify. It is so needed because we need to grow the GDP at the same time. We need to be cognizant that we need to worry about our green environment. We cannot pollute too much anymore in our society, in our world. We need to making sure that we all have a safe place to live, not for you guys, but for your offsprings and the offsprings after too. So I'm so honored to be able to here today. You guys please have a great evening. I'm gonna go ahead and give the mic to Dr. Finley, but you know what? I'm gonna go give the mic to Dr. Finley first, before, and then Mayor Finley has a certificate for you, Consulate General. Not yet, but I'm gonna give the mic to Dr. Finley, and then we're gonna go ahead and ask you if you can come up and take the certificate. Thank you very much. I will echo what Mayor Sam Kang and Mother Mayor also said. This is a tremendous honor to be here this evening. I am here to enjoy this wonderful culture, enjoy all of you, and the wonderful food that we'll be having. But I do want to just tell you how exciting it is to be involved in research and in cancer and diabetes. It really is an exciting time because we are unlocking more and more pathways
to understand how cancer and how diabetes work and what we can do to overcome them. So it is really exciting to know about this partnership between the City of Hope and the Research Hospital in Hanoi. It's exciting to know that this is being spread around the world because when we do find cures and fixes for these ailments, it's wonderful that will be able to be shared throughout the world and not just be kept in California, in Duarte, California. So I'm very happy Lunar New Year to all of you. I wish you tremendous luck and joy and success in this new year, and thank you, Consul General, for having us here tonight. And thank you so much, Consulate General. If you don't mind, please come up, and we have a certificate for you, and Mayor Finley will be more than delighted to present this beautiful certificate from the City of Duarte to the Consulate General Nguyen. Thank you. And I should just let you know, one of our other children has traveled extensively throughout the world. She lived over in Korea, and she also lived over in Europe. And she came back from Vietnam about 2 years ago, and she said, "Mom, I have a favorite country in the world now. It is Vietnam." So I will be taking one of those new airline flights over there soon to visit you. So, thank you. Okay, we have a certificate here from the City of Duarte recognizing the Honorable Nguyen, Trac, Toan. I hope I didn't barbecue that too much. The Vietnam Consul General says the City of Duarte hereby extends our sincerest welcome for your visit to Southern California in celebration of Lunar New Year. We appreciate your dedication and commitment to promoting greater understanding, cultural harmony, and friendship between communities in the United States and the Socialist Republic of Vietnam. The city is inspired by your generosity and further extends our best wishes for continued success in all of your future endeavors. Thank you very, very much. We are grateful to you and to all of you. Thank you very, very much. Thank you very much, Mayor Finley, Dr. Finley, and Councilmember Pan. And next up, for now, we are very honored to invite Monterey Park Councilmember Mr. Peter Chan, who will be going up here and deliver our next remarks. Councilmember, the stage is yours. And with me, I would like to introduce to you our Community College Board of Trustees, Mr. Mike Fong, and he's going to be our next Assembly President pretty shortly. And right next to it, yeah, thank you. And right next to him is the President of the East LA College, Dr. Albert Ramon. And although East LA College is although it said East LA College, right? But it's located in Monterey Park. So this is Monterey Park style. And I'm very honored today to celebrate the Lunar Year with all of you, especially with the Consul General. Thank you so much for your courtesy, hospitality, and invite us to enjoy a good dinner. And I'm so happy that through the Consul General's efforts, and also many of the staff and the Chamber of Commerce, the U.S. Vietnam Chamber of Commerce, all the efforts that we have succeeded in connecting with the city of Phu My and city of Monterey Park to have a friendship city. And the city of Monterey Park, the council unanimously approved and made a resolution
for that extent, for that purpose. And so today, I'm going to have the certificate and the resolution and to give it to the Council General in a moment and to give it to Fumi some gifts as well. And hopefully by March, we will have a Zoom meeting to sign the MOU to make it official in Friendship City. And I think this is very, very important because as the Council General mentioned, the country, United States, and the country of Vietnam will be starting relationships. But it starts with people. It's from people to people, city to city, state to state, country to country. It all starts with people, with all of us. So it's important that we start on the right foot. And the Friendship City relationship is the right thing to do to connect the two countries, to connect the two people together. And a lot of things will come. As you have here Dr. James Finney talk about the cancer research and all those good things. And with Friendship City, we can do a whole lot of stuff. That's why I invited to the Council General, Dr. Ramon, to come in to have some education connections and also a lot more. Business, trade, economy, sports, everything we can do a lot with the Friendship City. So I don't want to interrupt too much of the dinner. We will enjoy a lot of programs coming in, and I would like to invite Mike Fong, the Community College Board of Trustees, to say